3 năm yêu nhau không bằng một thằng mới đến. Quỷ họ giàu mà, họ giàu hơn anh. Dừng khoảng chừng. Những lời nói của họ cho dù sai nhưng đối với em cũng trở thành đúng. Còn những lời nói của anh cho dù đúng nhưng đối với em cũng trở thành sai. Vì anh nghèo mà. Một thằng nghèo như anh làm sao có được tình yêu chân thành hả em? Đừng khóc nữa mà không được buồn. Em xứng đáng với những nụ cười mà bây